Quà và thiên nga. Một con quà đến như thần, nó ganh ghét với một con thiên nga vì bộ lông của thiên nga luôn trắng đẹp như bông. Quả ngu ngốc một hôm bỗng nảy ra một ý nghĩ rằng nếu nó cứ sống như thiên nga, tức là cứ bơi lội và vùng vẫy suốt ngày trong nước và ăn cây cỏ rộng rêu mọc dưới nước, ắt bộ lông nó sẽ trắng ra như bộ lông của thiên nga vậy. Thế là quả liền bổ rừng bay về vùng sông Hò và đầm lầy để sống. Nhưng dù cho nó ra sức tạm giật suốt ngày này qua ngày khác, bộ lông của nó vẫn cứ đến như ngày nào vậy. Và khi rồng rêu trong nước ăn vào không phù hợp với cái dạ dày của nó càng ngày càng gầy đét và cuối cùng ngã lăn ra chết. Bài học: đừng vì ảo tưởng những thứ mình không thể có mà có những hành động ngu ngốc, đến cuối cùng thiệt thòi sẽ là bản thân mình.